Mến chào các anh chị. Thì bạn có yêu những chiếc lồng đèn xinh xắn ở tại Hội An hay không? Và tôi thực sự rất là nhớ và yêu cái nơi Hội An, một cái nơi rất là bình an và nó có nhiều cảnh đẹp mà hoài cổ. Thì hôm nay tôi giới thiệu cho các anh chị về một cái mẫu gạch bông gió là mẫu gạch lem. Thì đó là những cái chiếc lồng đèn và các anh chị cũng có thể tạo những cái đèn ở bên trong những cái màu sắc yêu thích của mình, cũng tạo ra một cái những cái lồng đèn lung linh gắn liền với gạch bông gió. Và ứng dụng của cái sản phẩm này các anh chị có thể là làm tường rào hoặc là ốp tường, hoặc là tạo một cái mảng điểm nhấn ở trong cái ngôi nhà, trong công trình của mình cũng khá là đẹp mắt. Và đây là những cái chiếc lồng đèn mà chúng tôi đưa ra là đó là chỉ là màu trắng, và nếu như các anh chị thích màu sắc khác thì cũng có thể sơn lên, hoặc là với 8 mẫu mà gạch bông gió hiện có tại Viettel, màu xanh, màu đỏ, màu vàng, cũng có thể là tạo cho các anh chị một cái sự gợi ý để mà chọn lựa, hoặc là mình sơn những cái màu sắc khác cũng không sao cả, nó đều đẹp. Và chúng tôi luôn yêu cái đẹp, và chúng tôi muốn đồng hành với những công trình các anh chị là những cái công trình đẹp sống để đời. Và những cái chiếc lồng đèn luôn tạo cho chúng ta những cảm giác ấm áp, đó là cái tình yêu thương của ngôi nhà hoặc là công trình với nhau. Và cái tình yêu thương đó, nếu chúng ta có một cái sự sưởi ấm thì bao giờ chúng ta cũng thấy cái sự yêu thương ở trong ngôi nhà của mình, có phải không? Thì các anh chị hãy nếu như thích cái mẫu này, các anh chị có thể comment bên dưới, thì Viettel sẽ liên hệ với các anh chị để các anh chị có thể tạo ra những cái nhiều mẫu hơn, và hoặc là kết hợp mẫu lồng đèn này với mẫu hình vuông, hình tròn hoặc là hình bông hoa, có rất là nhiều sáng tạo. Trong video ngắn này chúng tôi chỉ giới thiệu cho các anh chị những cái sự mix với nhau về những cái sản phẩm và gạch bông gió hiện Viettel đang có với hơn 70 mẫu, và màu sắc thì các anh chị có thể thay đổi màu sắc theo yêu thích của mình. Và mến chúc các anh chị có một ngôi nhà đẹp, một công trình đẹp để chúng ta cùng vui đùa hạnh phúc và cái sự ấm áp với nhau cho mỗi ngôi nhà. Cái hơi ấm từ ngôi nhà, nếu như chúng ta có nhiều cái tình yêu hơn thì chúng ta luôn luôn có những nụ cười, và nụ cười ấy thì sẽ tạo cho chúng ta nhiều giá trị, là chúng ta sẽ sáng tạo nhiều giá trị hơn cho cuộc đời đẹp này. Mến chào các anh chị và chúc các anh chị có sức khỏe và bình an nhé.